Chào tất cả các bạn, mình là Hà Serious. Hôm nay mình sẽ tiếp tục làm video cuối cùng trong nội dung top 10 con rồng mạnh nhất trong thế giới bí kíp luyện rồng. Ok, không giới thiệu dài dòng như hai video trước nữa. Chúng ta bắt đầu thôi nào. Vị trí thứ 3, Night Fury. Dịch ra nghĩa là cơn giận dữ của bóng đêm, hoặc bạn cũng có thể dịch là thanh niên thích giận vào buổi tối, gọi tắt là giận buổi tối. Night Fury thuộc hệ Strike. Rồng thuộc hệ Strike thường bộc phát sức mạnh ở một môi trường nhất định nào đó, bao gồm cả thời gian và không gian. Trong khi các con Strike khác có giới hạn về môi trường khá hạn chế như Snow Wraith ở không gian tuyết phủ, Skrill ở thời gian có các đám mây giông, hay Flymare với cả thời gian và không gian ở gần nguồn tạo phát sáng. Điều kiện để sức mạnh của Night Fury được phát huy tối đa là trong đêm tối. Nói như vậy nghĩa là địa bàn hoạt động của giận buổi tối cực kỳ rộng và giới hạn chỉ cần là ban đêm là được. Dù là ban ngày thì tốc độ và sự thông minh của Night Fury cũng không thua kém bất kỳ con rồng nào. Thông tin kích thước: kích cỡ trung bình, chiều dài 7,92m, sải cánh 13,72m, cân nặng 805,6 kg. Chỉ số sức mạnh: tấn công 15, tốc độ 20, phòng thủ 18, hỏa lực 14, lực hàm 6. Các kỹ năng: bắn đạn plasma. Thay vì phun lửa như những con rồng bình thường khác, Night Fury bắn ra những tia đạn màu tím bằng cách nén ion oxy acetylene trong miệng ở nhiệt độ cao rồi bắn ra ngoài. Khí acetylene công thức hóa học là C2H2. Trong thực tế, ở nhiệt độ từ 300 độ C trở lên với áp suất là 1 atmosphere, khí acetylene hỗn hợp với oxy theo tỷ lệ 2,8/93% acetylene sẽ trở thành hỗn hợp nổ. Hỗn hợp này nổ mạnh nhất khi tỷ lệ khí acetylene khoảng 30%. Theo những nghiên cứu không chính thức của admin, Night Fury đã từng theo học khoa hóa học tại trường Đại học Khoa học Tự nhiên, sau đó tiếp tục làm đệ tử của Jiraiya, sáng tạo chiêu Rasengan mới với tỷ lệ 30 C2H2 và 70 oxy, là công thức của vụ nổ plasma trước khi tham gia đóng phim Bí kíp luyện rồng. Vụ nổ plasma phát nổ trực tiếp khi va chạm, đôi khi phát nổ giữa không trung nếu môi trường không khí thiếu oxy. Ngoài ra, giận buổi tối có thể điều chỉnh sức mạnh của những phát bắn tùy vào hoàn cảnh. Cách tấn công ưa thích của Night Fury giúp tăng uy lực của vụ nổ là răng sún lao đầu từ trên xuống với tốc độ cao, sau đó bắn ra tia plasma khi giăng cánh điều hướng. Nếu Toothless thực hiện điều này ở trong đêm tối thì đối thủ chỉ có thể nhận ra sau khi ăn trọn một viên đạn. Về tốc độ của Night Fury được coi là nhanh nhất trong tất cả các loài rồng. Khi cần thiết, Night Fury có thể dễ dàng phá vỡ bức tường âm thanh. Giận buổi tối được ghi nhận đã tạo ra bom sonic khi bay trên bầu trời. Cấu tạo cơ thể đặc biệt giúp răng sún có thể điều hướng khi bay một cách dễ dàng so với những con rồng khác khi bay ở tốc độ cao. Chính điều này đã giúp nó hạ gục Red Death và Screaming Death. Night Fury được coi là con rồng thông minh nhất trong tất cả các loài rồng. Kết luận: tốc độ và trí thông minh của Night Fury khiến không có một con rồng nào có thể đánh bại nó trong bóng đêm. Ngoài ra còn một số sức mạnh khác của Night Fury mình sẽ bổ sung ở phần bonus cuối video nhé. Vị trí thứ 2 thuộc về Red Death. Dịch ra nghĩa là tử thần đỏ. Red Death chính là nữ hoàng của loài rồng. Nó thuộc lớp Stalker. Lớp Stalker có những con rồng cực kỳ mạnh về hỏa lực và giới hạn bắn. Red Death có ngoại hình của những con rồng châu Âu thường thấy, kích thước khổng lồ cùng đôi cánh lớn. Nó có lớp da bọc sắt, được bao phủ bởi những cái gai và diềm đá, có thể chịu đựng cả dung nham núi lửa. Bị nhiều con rồng tấn công bằng hỏa lực nhưng nó vẫn không hề hấn gì cả. Đuôi của tử thần đỏ hình thành một khối tròn vừa cứng vừa nặng để tăng uy lực của những cú quất đuôi. Ngoài ra, Red Death còn có tới 6 con mắt, không giống những con rồng khác. Red Death gần như không có điểm mù. Thông tin kích thước: kích cỡ khổng lồ, chiều dài 121,92m, sải cánh 167,67m, cân nặng 10 tấn. Chỉ số sức mạnh:
tấn công 28, tốc độ 7, phòng thủ 30, hỏa lực 27, lực hàm 22. Các kỹ năng. Sở hữu chỉ số sức mạnh rất khủng. Các chỉ số của Red Death đều vượt trội so với những con rồng bình thường. Hỏa lực, một cú bắn đủ để hạ gục hoàn toàn hạm đội thuyền của người Viking. Tốc độ bay đủ để đuổi kịp Night Fury, nhưng khả năng điều hướng thì tất nhiên sẽ không tốt bằng. Lực hàm mạnh mẽ với một cú đớp có thể phá hủy một chiếc tàu Viking. Sử dụng Haki bá vương cấp độ 2. Red Death có thể kiểm soát những con rồng khác và bắt chúng tìm kiếm thức ăn về cho bản thân. Nếu con rồng nào không nộp thức ăn đúng quy trình, sẽ bị Red Death làm thịt luôn. Mình chỉ xếp Haki bá vương của Red Death ở cấp độ 2 vì nó chỉ có thể kiểm soát đối tượng bằng sự sợ hãi, không thể khiến những con rồng khác hoàn toàn thuần phục và chiến đấu cùng nó. Chiêu thức máy hút bụi. Red Death có thể hút ngược không khí vào bụng, tạo thành một luồng khí kéo những con rồng khác vào miệng. Lực hút mạnh đến nỗi khiến một con Deadly Nadder không thể thoát khỏi miệng của nó. Là boss cuối của phần 1, khả năng chiến đấu của Red Death là không thể bàn cãi. Tuy cực kỳ bá đạo nhưng không phải Red Death không có điểm yếu. Red Death bắn lửa bằng khí metan, nên khi nén khí trong miệng dễ bị đối thủ bắn thẳng vào trong miệng gây ra sát thương lớn. Kích thước khổng lồ, đôi cánh lớn và tốc độ cực nhanh khiến khả năng điều hướng của Red Death cực kỳ kém. Minh chứng cho việc này là Toothless và Hiccup đã dụ Red Death đâm sầm xuống mặt đất, rách hết cánh và chết ngay tại chỗ. Ngoài Red Death ra còn có hai con rồng khác có kích thước và hình dáng tương tự nó là Green Death và Purple Death. Sức mạnh của chúng có lẽ tương đương với Red Death. Purple Death có thể còn mạnh hơn. Tuy nhiên hai con này chỉ xuất hiện trong comics và game, nên mình quyết định không đưa vào để dành chỗ cho các con rồng khác trong bảng xếp hạng này. Và chễm chệ ở vị trí thứ nhất đó chính là Bewilderbeast. Dịch ra nghĩa là quái thú gây bối rối. Một cái tên thú vị khiến cho người nghe phải bối rối. Nó chính là ông vua của loài rồng. Bewilderbeast thuộc lớp Tidal, có thể khẳng định nó là con rồng mạnh nhất hệ Tidal cũng như mạnh nhất thế giới của bí kíp luyện rồng. Bewilderbeast là con rồng to lớn nhất trong phim. Nó phải to gấp đôi Red Death. Hình dạng khá quái dị với hai ngà lớn phía trước như voi, cực kỳ hữu dụng khi cận chiến. Có cánh, có nhiều gai nhọn mọc trên đầu, hai vây ở đuôi, mồm của nó giống với cá có nhiều răng nhỏ. Tuy có cánh nhưng Bewilderbeast lại không biết bay, thay vào đó cấu tạo cơ thể và đôi cánh lại giúp quái thú bối rối, di chuyển cực kỳ linh hoạt ở dưới nước. Thông tin kích thước. Kích cỡ khổng lồ, chiều dài 158,5m, sải cánh 45,72m, cân nặng 90,7 tấn. Chỉ số sức mạnh, tấn công 50, tốc độ 6 trên bờ và 18 dưới nước, phòng thủ 38, hỏa lực 60, lực hàm 48. Các kỹ năng. Hơi thở băng giá. Tia hơi thở băng giá của nó có thể đóng băng bất cứ thứ gì trước mặt. Nó tích trữ rất nhiều nước biển trong bướu dưới cổ và khi nước phóng ra khỏi miệng chạm vào mục tiêu sẽ biến thành băng. Những lớp băng có màu xanh lục và kết cấu vô cùng vững chắc. Vụ nổ băng khi chạm vào mục tiêu có thể phá vỡ bất kỳ công trình cấu trúc nhân tạo nào. Sở hữu lớp Haki vũ trang. Những chiếc vảy của Bewilderbeast cho nó khả năng phòng ngự tuyệt vời. Nó không hề bị ảnh hưởng bởi hỏa lực của hàng trăm con rồng, trong đó có cả Night Fury. Tuy nhiên cú bắn của Night Fury khi nâng cấp có thể làm gãy ngà của Bewilderbeast. Ngoài ra phần giáp phía dưới của Bewilderbeast có vẻ yếu hơn phía trên. Sử dụng Haki bá vương cấp độ 3. Bewilderbeast có thể điều khiển những con rồng khác bằng âm thanh và ánh mắt của nó. Mình xếp khả năng điều khiển này ở cấp độ 3 vì Bewilderbeast không chỉ điều khiển những con rồng khác bằng nỗi sợ mà nó còn nỗ lực để có được sự tin tưởng, tôn trọng từ bạn bè. Thành công phải được đi kèm với đạo đức và ý chí riêng của các Bewilderbeast để mang lại hạnh phúc và vận may cho những con rồng khác. Là boss cuối trong phần 2, là vua của tất cả con rồng trong xứ sở Berk. Sức mạnh của Bewilderbeast là không phải bàn luận gì nữa. Kể cả thanh niên Night Fury cũng không phải đối thủ trong trận solo 1 đấu 1. Bewilderbeast có tốc độ khá là chậm khi ở trên cạn và chúng không thể bay.
Tuy nhiên nhờ có Haki Bá Vương và Haki Vũ Trang, hai điểm yếu đó cũng không thành vấn đề với Bewildebeest. Vấn đề duy nhất ở đây là thanh niên Bewildebeest của Drago dám đối đầu với Night Fury của nhân vật chính. Kết cục là bị gãy ngà và phải bỏ chạy trong tủi nhục. Giờ sẽ là phần bonus về răng sún. Mình sẽ đưa ra một số thông tin thú vị về thanh niên Night Fury mà có thể các bạn chưa biết nhé. Các khả năng là thánh cà khịa. Trong suốt TV series, chúng ta sẽ thấy hai thanh niên Toothless và Hiccup bay khắp nơi và cà khịa những em rồng khác để bị. Để rồi mặc dù được đánh giá là con rồng nhanh nhất, có thể phá vỡ bức tường âm thanh, nhưng anh vẫn dễ dàng bị chặn đầu, túm đuôi, lại chặn đầu. Ngoài ra răng sún còn là thánh cua gái đỉnh cao, có thể tàng hình để cua gái, nhảy để cua gái. Điều này tạo cho Night Fury danh hiệu bad boy đích thực. Có thể gọi cua cậu là Tây Môn Sún, Ahihi. Lúc thì đùa giỡn với Deadly Nadder, lúc thì ân cần với Razor Whip. Mà cũng kệ thôi, chú của nó là nhân vật chính cơ mà. Điểm đặc biệt nhất của Night Fury là quá dễ thương, lấy lòng người hâm mộ, tạo sự kết nối giữa người và rồng. Night Fury cực kỳ giàu tình cảm, luôn là bạn chí cốt, ăn chung, ngủ chung, tắm chung, nhưng chỉ kéo dài đến khi nó có gấu. Cũng nhờ tình cảm này, Night Fury kích hoạt được sức mạnh tình bạn, khiến nó mở khóa được kỹ năng mới. Sử dụng Haki Bá Vương cấp độ 3, Night Fury được biết có thể tiến hóa lên dạng Alpha Dragon nhờ quyết tâm bảo vệ Hiccup. Trong cuốn sách Dreamworks Dragons to Birth and Beyond, được viết bởi Richard Hamilton, đã tiết lộ rằng mọi con rồng đều có khả năng rơi vào trạng thái này khi thách thức Haki Bá Vương. Nhưng cho đến nay chỉ có Toothless có thể làm được điều đó. Haki nhân vật chính. Thực ra là rồng của nhân vật chính nên deck thể nào thua được. Dù có khó khăn đến đâu, Hiccup và Toothless cũng có thể cùng nhau vượt qua, tạo nên những câu chuyện hấp dẫn trong How to Train Your Dragon. Vừa rồi là top 10 con rồng mạnh nhất trong How to Train Your Dragon. Mình để ý rằng các fan của kênh Bạn Có Biết có vẻ cực kỳ hứng thú với chủ đề mới này, nên có lẽ mình sẽ tiếp tục làm video khai thác những chủ đề khác về bí kíp luyện rồng. Chủ đề video tiếp theo sẽ là top 5 con rồng nhỏ nhưng có vỏ trong phim. Các bạn nhớ bấm đăng ký và bật chuông để không bỏ lỡ các video luyện giọng, luyện rồng tiếp theo của mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Sayonara.